Bánh đậu xanh gọng vàng ở đây nó camera nó bị ngược nên là nó sẽ nhìn ngược đây nha. Mở ra nha. Mở đâu ta đây. Wow. Wow. Còn cái hộp này không? Rớt. Hơi ồn một chút. Ui, cái này dễ vỡ quá. Ui. Wow. Ngon lắm. Mời bạn ăn nha. Miếng hơi bị bự ạ. Wow. Miếng nè. Còn nhiêu đây à? Ăn hết luôn nha các bạn. Đã quá. Ăn xong rồi mình uống miếng nước nha các bạn. Đây đây. Fanta xách xị. Mắt đang kính khi tia laser đốt đi những dòng chữ từng định nghĩa toàn bộ tính cách của anh. Giờ hãy quay ngược lại năm 2019. Khiến cả internet phải há hốc mồm chỉ với một bức ảnh. Lưng anh trong cơn hoàn toàn, không một hình sai. 35 triệu người theo dõi của anh. Như phát điên. Uống xong nó quá đã luôn em ơi. Thôi dù gì mình cũng kết thúc video tại đây. Mong anh em nhớ nhấn like và đăng ký để mình làm video mới nó sẽ hay hơn nha. Rồi giờ bye bye.